Kênh Alo Trà Vinh xin chào các bạn. Hôm nay thì theo yêu cầu mình sẽ làm cái món chè trôi nước mà không dùng bột nếp, mình dùng hoàn toàn bằng khoai mì nha. Tinh chất của khoai mì sẽ giúp cho cái viên chè của mình nó có cái độ dẻo dai nè, và mình ăn rất là ngon luôn, hòa cùng với cái nhân đậu xanh dừa, vừa béo vừa bùi. Thì mời các bạn cùng xem video để biết cách làm và thử ngay món chè mới lạ cho gia đình thưởng thức nha. Mình có chuẩn bị khoai mì. Khoai mì thì các bạn gọt vỏ sạch, xong rồi mình ngâm nước vài tiếng hoặc là qua một đêm để cho nó ra cái chất mũ độc á. Đây là mình dùng cái loại khoai mì bột nè. Xong rồi mình sẽ chẻ đôi ra, các bạn lấy cái cọng chỉ sơ ở giữa của khoai bỏ đi nha. Khoai này thì mình sẽ cắt ra nhỏ nhỏ cho vô cối để mình xay, còn nếu các bạn mài thì dùng nguyên củ để mài luôn. Rồi bây giờ mình sẽ cho lần lượt khoai mì vô cối sinh tố để xay. Các bạn cho nước vô cho nó dễ xay nha. Xay cho khoai nó nhuyễn thì trong lúc xay các bạn cho thêm khoai vô vậy nè. Mình xay nó nhanh lắm. Xay cho nhuyễn rồi mình sẽ lọc nó lại. Lọc ở trên một cái miếng vải nha, để lấy cái phần khoai mì ở bên trên. Thì cái nước ở bên dưới mình giữ lại, một chút nữa mình sẽ lấy tinh bột. Đây là toàn bộ phần khoai mì mình đã vắt khô nước rồi nè. Nó sẽ còn cái dạng hơi ẩm ẩm nhẹ nhẹ, và nước này thì mình để yên nửa tiếng để nó lắng. Mình cũng có nấu 150g đậu xanh, nấu cho nó chín. Thì các bạn nấu hơi khô một chút, mình sên cho nó nhanh nha. Chín mềm vậy là được rồi nè. Trong lúc mà cái đậu xanh còn nóng các bạn sẽ tán nó xuống để cho nó nhừ, mà mình khỏi cần phải xay. Nó nhừ rất là dễ. Sau khi mình tán một hồi thì đậu xanh nó cũng nhừ và nó nguội, nó sẽ khô hơn. Tiếp theo thì mình sẽ chuẩn bị dừa nạo. Mình dùng 150g là tương đương một chén ăn cơm. Vài cọng lá dứa để nấu chè cho nó thơm nha. 200g bột năng, cũng là cái bột mì tinh, bột của củ khoai mì luôn. 300g đường, chút xíu muối. Và đây là nước lá dứa nè, các bạn xay xong cho nó đậm màu thì mình để trong tủ lạnh nó sẽ đậm. Và nước cốt dừa để mình nấu chè cũng như là mình vo chè. Cho vào trong chảo 4 muỗng canh nước cốt dừa để mình xên nhương. Và mình cho vào 3 muỗng canh đường là tương đương 50g đường. Dặn chút xíu muối. Khuấy cho hỗn hợp đường này nó tan ra nha. Nước cốt dừa của mình nó sẽ sôi lên. Nước cốt dừa bắt đầu sôi thì các bạn sẽ lấy hết phần đậu xanh mình cho vô. Có thể xên không hoặc là mình xên với nước cốt dừa cũng được nha. Tại vì ở trong cái nhân này mình cũng có cho dừa nạo vô nữa, cũng có thêm cái độ béo. Nhưng mình muốn xên thêm nước cốt dừa cho nó ngon á. Các bạn xên một hồi cho nó thấm hết vô trong đậu xanh. Rồi mình sẽ cho phần dừa nạo vô. Dừa này thì mình dùng cái loại dừa gám, đừng có chọn dừa khô. Dừa khô mình ăn nó không ngon đâu, nó bị sảm sảm. Cũng xào đều cho dừa nó rút cái phần đường ở trong đậu. Các bạn đảo cho nó khô lại. Đảo một chút xíu nhưng của mình nó sẽ quyện lại vậy nè, và nó dẻo hơn. Như vậy là được rồi, các bạn tắt bếp. Quay qua đây thì mình sẽ cho hết toàn bộ cái phần khoai. Cho vô trong cái thao thì mình cân được là 1kg đúng luôn. Và bột năng thì cho vô từ từ nha, 200g, nhưng mà tùy theo các bạn dắt cái khoai Nếu mà dắt còn nước nhiều thì cái độ hút bột nó sẽ nhiều, còn mà các bạn dắt khô quá thì hút bột nó ít lắm. Và mình vừa cho vô vậy nè. Các bạn vừa trộn đều để mình cảm nhận được cái độ ướt của khoai. Cứ nhồi đều lên nha. Nhồi sơ qua cái cho nó ngấm bột đi. Rồi mình hãy đi lấy cái phần tinh bột. Chắc cái nước ở bên trên này bỏ đi, để thu được ở bên dưới là cái tinh bột của củ khoai mì. Bột này rất là trắng luôn. Và các bạn sẽ lấy hết cái bột này mình cho vô mì. Nó trắng và nó mịn nữa. Trộn đều lên nha. Cái tinh bột này
Các bạn không có dùng trong khoai mì thì có thể mình chiên lên ăn cũng ngon nữa đó. Và cũng nhồi đều lên. Chia ra làm 2 phần, mình dùng hết 200g bột luôn. Một phần thì mình sẽ cho màu lá dứa, một phần thì màu trắng. Nước lá dứa này mình lấy ở bên dưới các bạn, nên cái màu nó đậm và nó không có bị đắng nữa. Cái nước trong ở bên trên thì mình bỏ đi. Các bạn để tủ lạnh 1 ngày là nó sẽ lắng xuống. Mình múc vô từ từ nha, để cho cái khoai nó có cái độ mềm. Và đừng có cho nhiều quá, nó dễ bị nhão. Khi mà các bạn nhồi đều lên thì mình cảm nhận được cái độ mềm. Nó đừng có quá khô. Còn phần khoai màu trắng thì mình sẽ cho nước cốt dừa vô, cũng tương tự, thay thế cái phần nước lá dứa đó. Cho nước cốt dừa để cho mình thấy cái phần bột nó mềm hơn. Để bột khoai ở đó, bây giờ mình đi vo nhân nha. Nhân này sau khi mà mình để nó nguội nó sẽ quyện hơn và nó có cái cảm nhận và nó khô hơn. Vo những cái viên nhỏ nhỏ thôi, để mình làm cái viên chè cũng vừa vừa. Nếu các bạn thích nhỏ hơn nữa thì tùy theo sở thích. Quay trở lại mì, bây giờ các bạn nhồi đều lên. Đừng có làm cái bột của mình nó khô quá nha. Nếu mà khô quá chút nữa mình nấu chè ra là chè nó sẽ bị quá dai. Mình thấy nó mềm vậy là vừa nè. Phủ đều ở bên ngoài rồi cho nhân vào, các bạn túm nó lại. Phần khoai còn dư thì mình lấy nó ra bớt. Vo tròn. Vậy là có được một viên chè. Mình sẽ cho vô trong cái xửng hấp Tiếp tục là cái viên chè lá dứa. Các bạn cũng vo tròn nha. Mình lót ở bên dưới là miếng lá chuối, hoặc là các bạn dùng cái miếng giấy nến để lót. Làm xong hết rồi nè. Thì mình được tổng cộng bao nhiêu viên chè. Và bên cạnh đó thì mình cũng có làm một số viên ỉ nữa. Ỉ 2 màu. Rồi bây giờ đi hấp nha. Chè này thì các bạn hấp trong vòng 10 phút thôi, mình không cần hấp lâu. Rồi mình cho hết cái lượng đường vô nồi để nấu nước đường. Cho muối vô luôn. Các bạn cho vào đây 800 cho đến 1 lít nước, tùy theo thích nước nhiều hoặc là ít. Cho lá dứa vô. Nấu cho nước đường sôi lên. Thì cái lượng đường và nước thì các bạn có thể điều chỉnh lại. Mình có dùng thêm một ít gừng cắt sợi nữa nè, cho vô nước đường cho nó thơm nha. Nấu cho hỗn hợp đường nó tan và nó sôi bùng lên. Thì mình kiểm tra cái phần khoai. Wow, thơm quá các bạn ơi. Thơm cái mùi lá dứa nực nồng luôn. Rồi bây giờ mình lấy những cái viên mì ra. Những cái viên chè mì với lá dứa màu sắc rất là đẹp luôn. Tròn quay Lấy ra thì các bạn thả vô nước đường luôn. Và mình nhớ mình thấm nước cái muỗng lấy cho nó dễ. Thả vô nước đường cho nó đừng có bị dính vào nhau. Những cái viên ỉ cũng vậy luôn. Các bạn thấm chút xíu nước vô cái muỗng để mình lấy ra cho nó dễ dàng. Rồi cho hết tất cả những viên ỉ vô trong cái nồi chè. Chè khoai mì, một cách mới lạ. Kết hợp bữa chè trôi nước và chè mì viên. Nấu cho cái nồi chè của mình nó sôi lên nha. Thì nồi chè này hồi nãy mình hấp cái phần chè nó chỉ vừa chín tới thôi, cho nên là mình sẽ nấu thêm 5-10 phút nữa để cho chè nó ngấm nước đường. Rồi các bạn để yên vậy nha, mình nấu tiếp. Trong thời gian chờ chè chín thì mình đi thắng nước cốt dừa luôn, cho hết nước cốt dừa vô. Và đây là bột gạo. Mình dùng 1 muỗng canh bột gạo cho 300ml nước cốt dừa. Khuấy đều tan bột rồi mình cho vô trong hết luôn. Cho 1 muỗng đường thôi nha, tại vì chè của mình nó ngọt rồi đó. Dặn chút xíu đường thôi. Khuấy hỗn hợp nước cốt dừa trên lửa nhỏ, khuấy đều tay để cho nước cốt nó chín kỹ. Khi nước cốt bắt đầu sôi thì các bạn vẫn khuấy đều để cho nó sệt lại. Khi mà mình thấy nó sệt ở cái mức độ vừa phải là nó sẽ chín nè.
Rồi như vậy là tắt bếp nha. Quay trở lại nồi chè thì bây giờ mình nấu cho nó ngấm nước đường là nó cũng chín hẳn viên chè rồi, tắt bếp luôn. Chè trôi nước, nước nó không có bị lềnh và không bị đục nước, phần nước tương vẫn trong. Viên chè thì tròn đẹp và có hai màu rõ rệt. Mình hấp thì chè nó sẽ ngon hơn là các bạn luộc. Không thích hấp viên chè thì có thể luộc ở trong nước sôi bình thường. Và múc ra những cái chén nhỏ nhỏ nha. Chè này thì các bạn có thể làm ăn hoặc là mình làm cúng. Chan nước cốt dừa lên trên. Chè trôi nước với mì thì mình thêm nước cốt dừa nữa, ăn nó sẽ ngon hơn. Cuối cùng là rắc thêm một ít mè rang lên trên và đậu phộng rang giả dập. Thì chè các bạn sẽ thêm đậu phộng hoặc là mè, ăn cùng nó giòn giòn và nó thơm, sẽ đặc biệt hơn. Vậy là làm xong cái món chè trôi nước mì rồi, vừa mới lạ vừa thơm ngon. Thì chè này các bạn có thể ăn ngay hoặc là mình để nguội gì ăn cũng ngon nha. Viên chè thì dẻo và có độ dai, ngon hơn so với chè với bột nếp. Ở bên trong thì có nhân đậu xanh dừa, có độ béo, độ bùi. Ỷ của viên mì các bạn giống như là mình nấu chè mì vậy đó. Một sự kết hợp mới lạ nè. Ăn không cũng ngon hoặc là ăn nước cốt dừa cũng ngon. Và đến đây thì mình chúc các bạn ngon miệng với món chè trôi nước mì. Và vui lòng đăng ký kênh để nhận những video mỗi ngày, xem và ủng hộ mình, chia sẻ các video để mọi người cùng biết đến kênh của mình nữa nha. Xin chào tạm biệt các bạn và hẹn gặp lại trong những video tiếp theo.